Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao mình cứ mãi ôm lấy những nỗi buồn đã qua? Vì sao những ký ức đau khổ vẫn bám riết, không chịu rời đi? Vì sao dù rất muốn buông bỏ, nhưng tâm trí vẫn không ngừng giam cầm mình trong quá khứ? Chúng ta ai cũng từng trải qua những tổn thương. Có những nỗi đau đến từ sự mất mát, có những vết thương hằn sâu trong tim bởi những lời nói vô tình, có cả những niềm hy vọng đã vụt tắt theo thời gian. Chúng ta cứ nghĩ rằng càng giữ chặt, càng nhớ lâu thì sẽ càng có được một sự công bằng nào đó, hay ít nhất cũng không bị lãng quên. Nhưng càng ôm giữ càng nặng lòng, càng níu kéo càng mệt mỏi. Cuộc sống vốn dĩ vô thường, vạn vật trong trời đất không có gì là mãi mãi. Hạnh phúc hay khổ đau cũng chỉ như những đám mây trôi trên bầu trời rộng lớn. Khi bạn cố gắng níu kéo một áng mây, bạn sẽ chỉ chuốc lấy muộn phiền. Chỉ khi học cách buông bỏ, bạn mới có thể tự do tận hưởng vẻ đẹp của bầu trời bao la. Bạn xứng đáng với sự bình yên. Bạn không cần phải bị trói buộc bởi những điều đã qua. Quá khứ là một phần của bạn, nhưng không phải là tất cả. Hãy cho chính mình một cơ hội để sống một cuộc đời an nhiên, không còn day dứt vì những điều đã mất. Kênh Cổ Nhân Xưa mang đến nội dung này không phải để dạy bạn cách lãng quên, mà là để giúp bạn tìm ra con đường thoát khỏi những muộn phiền, để rũ bỏ những ký ức đau khổ và sống một đời tự tại. Hành trình buông bỏ không hề dễ dàng, nhưng nếu bạn sẵn sàng mở lòng, tôi tin rằng bình yên sẽ đến bên bạn. Một đời là vô thường, học cách chấp nhận. Có một vị thiền sư từng hỏi đệ tử, nếu con cầm một viên đá trong tay rồi nắm chặt suốt một ngày, tay con sẽ ra sao? Người đệ tử đáp, thưa thầy, con sẽ rất đau và mỏi. Thiền sư cười nhẹ, vậy tại sao con cứ nắm chặt những chuyện không vui trong lòng? Cuộc đời giống như một dòng sông, luôn chảy luôn đổi thay. Mọi thứ xung quanh ta, dù là con người, hoàn cảnh hay cảm xúc, đều không ngừng biến động. Có những thứ hôm nay còn ở đây, ngày mai đã không còn. Người ta thường đau khổ vì cố chấp ôm giữ những gì đã mất. Một mối quan hệ đã tan vỡ, một người thân đã ra đi, một cơ hội bị bỏ lỡ. Tất cả đều là những thứ không thể vãn hồi. Nhưng chúng ta lại cứ ngoái nhìn quá khứ dằn vặt bản thân, để rồi đánh mất cả hiện tại. Một người mẹ từng chia sẻ câu chuyện của mình. Bà có một đứa con trai rất ngoan ngoãn, là niềm tự hào của cả gia đình. Nhưng tai nạn bất ngờ ập đến, cậu bé ra đi khi còn quá trẻ. Suốt nhiều năm, bà sống trong đau khổ, tự trách mình lẽ ra đã có thể làm gì đó để giữ con lại. Mãi đến một ngày, bà gặp một vị sư già. Ông lặng lẽ đưa bà một chiếc ly thủy tinh, rồi bảo, hãy xem nó như đứa con của bà, cầm thật chặt, đừng để rơi. Bà run rẩy giữ lấy chiếc ly, nhưng rồi vị sư nhẹ nhàng đẩy tay bà. Chiếc ly rơi xuống đất, vỡ tan. Bà bật khóc. Vị sư hỏi, bà đau lòng không? Có, nhưng con biết nó không thể lành lại được nữa. Vị sư gật đầu. Đúng vậy, đời người cũng như chiếc ly này, đã vỡ rồi thì không thể hàn gắn. Thay vì khóc thương mãi, hãy để nó trở thành một kỷ niệm đẹp trong lòng bà. Từ hôm đó, bà học cách chấp nhận. Bà không còn dằn vặt bản thân, không còn sống mãi trong quá khứ. Bà bắt đầu giúp đỡ những đứa trẻ khác, xem chúng như một phần tiếp nối của con trai mình. Bà không quên nỗi đau, nhưng đã học cách đi cùng nó một cách bình an. Vô thường là quy luật của cuộc sống. Mọi thứ rồi sẽ thay đổi. Lá xanh sẽ ố vàng rồi rụng xuống, trăng tròn rồi sẽ khuyết. Người đến người đi, chẳng ai mãi ở bên ta. Học cách chấp nhận không có nghĩa là buông xuôi hay thờ ơ, mà là hiểu rằng những gì đã qua thì hãy để nó qua. Những gì không thể giữ, hãy để nó nhẹ nhàng rời đi. Buông bỏ không phải là mất đi, mà là để lòng nhẹ hơn. Khi không còn trói buộc mình trong những thứ đã không còn, ta mới có thể sống một cách thanh thản và an nhiên. Hãy sống trọn vẹn với hiện tại, vì đó là điều duy nhất ta thực sự có. Hai, nỗi đau không phải kẻ thù mà là người thầy. Có một hòn đá nằm im trong rừng sâu. Nó thô ráp sần sùi, không ai để ý. Một ngày nọ, người thợ điêu khắc tìm đến đặt nó lên bàn và bắt đầu đục đẽo. Từng nhát búa vang lên, mỗi cú chạm đều đau đớn. Hòn đá oán trách, tại sao ông làm ta đau như vậy? Người thợ không đáp, chỉ kiên trì tiếp tục. Ngày qua ngày, những mảnh vụn rơi xuống. Đến khi công việc hoàn tất, hòn đá đã trở thành một bức tượng tuyệt đẹp. Lúc ấy, nó mới hiểu,
Chính những vết thương đã biến nó thành một kiệt tác. Nỗi đau cũng vậy. Nó không đến để hủy hoại ta, mà để dạy ta một điều gì đó. Mất mát dạy ta trân trọng, thất bại dạy ta kiên nhẫn, phản bội dạy ta biết tin ai. Những vết thương của quá khứ có thể nhức nhối, nhưng chúng là dấu tích của trưởng thành. Một nhành hoa phải bứt mình khỏi nụ để có thể nở rộ. Một con bướm phải xé kén để có thể tung cánh. Nếu cuộc sống không bao giờ khiến ta đau, ta sẽ chẳng bao giờ lớn lên. Có những ngày lòng nặng trĩu như mây đen trước bão. Ta muốn trốn chạy khỏi thực tại, vùi mình trong quá khứ hay tìm cách quên đi. Nhưng trốn tránh không làm vết thương lành lại, chỉ khiến nó âm ỉ lâu hơn. Hãy ngồi xuống, nhìn sâu vào nỗi đau của mình. Hỏi nó rằng, ngươi đến để dạy ta điều gì? Có thể nỗi đau dạy ta cách buông bỏ. Có thể nó dạy ta biết yêu thương bản thân hơn. Có thể nó chỉ là một cơn mưa đến để gột rửa tâm hồn ta. Không có nỗi đau nào kéo dài mãi, nhưng cách ta đối diện với nó sẽ quyết định cuộc đời mình. Có người để nỗi đau nhấn chìm, có người dùng nó để vươn lên. Giống như một nhành sen từ bùn lầy mà lớn dậy, từ nghịch cảnh mà tỏa hương. Nỗi đau không phải kẻ thù, mà là người thầy. Hãy học từ nó thay vì trốn tránh. Rồi một ngày ta sẽ biết ơn những thương tổn đã từng ghé qua đời mình. 3. Buông bỏ không phải từ bỏ, mà là giải thoát. Có những thứ càng nắm chặt càng dễ vuột khỏi tay. Có những chuyện càng níu kéo càng làm ta tổn thương. Chúng ta thường sợ buông bỏ, sợ mất đi những gì đã từng quý giá, sợ cô đơn, sợ nuối tiếc, sợ không thể bắt đầu lại. Nhưng buông bỏ không phải là từ bỏ. Từ bỏ là khi ta quay lưng với mọi thứ, trốn tránh hiện thực, để mặc bản thân gục ngã. Còn buông bỏ là một sự giải thoát, là dám đối diện, dám bước tiếp, dám để lòng mình nhẹ nhàng hơn. Một chiếc lá không thể xanh mãi trên cành. Một dòng sông không thể mãi giữ những giọt nước cũ. Chúng ta giữ lại ký ức đẹp, nhưng không có nghĩa là phải sống mãi trong nó. Chúng ta trân trọng một người, nhưng không có nghĩa là phải níu kéo họ ở lại. Mọi thứ trên đời đều đổi thay. Cố chấp không khiến thời gian quay ngược, chỉ làm lòng mình nặng nề hơn. Người ta thường nghĩ buông bỏ là thất bại, là yếu hèn, là không đủ mạnh mẽ để giữ lấy. Nhưng đôi khi từ bỏ một mối quan hệ độc hại là dũng cảm. Chấp nhận rằng một cánh cửa đã đóng lại là trưởng thành. Học cách bước đi một mình là kiên cường. Có những thứ ta không thể kiểm soát. Có những người dù ta có cố gắng thế nào cũng không thể giữ bên cạnh. Vậy thì hà cớ gì phải đau lòng vì những gì không thuộc về mình? Hãy thử nắm chặt một nắm cát. Cát sẽ chảy qua kẽ tay, chỉ còn lại sự mỏi mệt. Nhưng nếu ta thả lỏng, cát vẫn ở đó dịu dàng và nhẹ nhàng. Tâm cũng vậy. Càng cố chấp càng đau khổ, càng thả lỏng càng an nhiên. Buông bỏ một người không có nghĩa là quên họ, mà là để họ có con đường riêng. Và mình cũng vậy. Buông bỏ một nỗi đau không có nghĩa là chối bỏ quá khứ, mà là chấp nhận nó rồi bước tiếp với một trái tim nhẹ nhàng hơn. Tại sao chúng ta sợ buông bỏ? Vì chúng ta đã từng yêu, từng hy vọng, từng mơ ước. Vì chúng ta sợ cảm giác trống rỗng, sợ không tìm thấy điều gì thay thế. Nhưng thật ra mất đi không đáng sợ bằng việc tự giam cầm mình trong những gì đã cũ. Chỉ khi dám buông tay, ta mới có thể đón nhận những điều mới mẻ. Một cơn gió chỉ có thể thổi qua nếu cửa sổ được mở. Một hạt giống chỉ có thể nảy mầm nếu ta buông bỏ lớp vỏ cứng bên ngoài. Một con chim chỉ có thể bay nếu nó dám rời khỏi tổ. Không ai có thể buông bỏ ngay trong một ngày. Không ai có thể ngay lập tức quên đi những gì từng gắn bó. Nhưng từng chút một ta học cách nhẹ lòng hơn. Từng chút một ta hiểu rằng những gì đã qua đều là bài học. Đừng vội trách móc bản thân nếu vẫn còn đau, nhưng cũng đừng tự giam mình trong nỗi buồn quá lâu. Hãy để những tổn thương cũ trở thành một phần quá khứ, thay vì biến chúng thành xiềng xích kìm hãm bước chân ta. Khi ta buông bỏ, ta không mất đi, mà là nhận lại sự bình yên trong tâm hồn, nhận lại sự tự do cho chính mình, nhận lại một con đường mới, một cơ hội mới. Buông bỏ không có nghĩa là chối từ yêu thương, mà là học cách yêu thương một cách nhẹ nhàng hơn. Có những người chỉ có thể đồng hành với ta một đoạn đường. Có những kỷ niệm chỉ nên giữ trong tim, không cần níu kéo ngoài thực tại. Hãy buông bỏ những gì cần buông bỏ. Buông bỏ một mối quan hệ
đã không còn trọn vẹn. Buông bỏ những kỳ vọng khiến bản thân mệt mỏi. Buông bỏ những nỗi buồn không đáng để ôm giữ. Không phải để quên đi, mà để sống một cách thanh thản hơn. Bởi vì buông bỏ không phải từ bỏ, mà là giải thoát, là mở ra cánh cửa mới để ánh sáng có thể bước vào, là thả lỏng đôi tay để gió có thể đưa ta đi xa hơn. Khi dám buông, ta mới thật sự có được chính mình. 4. Ký ức khổ đau, chúng ta nên giữ lại hay buông đi? Có những ký ức giống như một vết sẹo, không còn đau nhưng vẫn hiện hữu, không thể xóa đi. Nhưng có thể nhìn nó bằng một cách khác. Chúng ta không thể thay đổi quá khứ, nhưng chúng ta có thể thay đổi cách nhìn về nó. Có người chọn ôm chặt quá khứ như giữ một bông hồng đã héo mà vẫn sợ buông tay. Có người chọn quên đi như một kẻ lãng du, không muốn ngoái nhìn con đường cũ. Nhưng ký ức không cần phải bị xóa bỏ, nó chỉ cần được đặt xuống đúng chỗ, như một quyển sách cũ trên kệ. Ta không cần xé bỏ, chỉ cần để nó nằm yên. Có những điều đã qua ta không thể làm lại. Có những tổn thương không phải cứ muốn quên là quên. Nhưng thời gian không phải là thứ duy nhất chữa lành, mà chính cách ta đối diện với nỗi đau mới là điều quyết định. Hãy để quá khứ là một bài học, không phải là xiềng xích. Hãy để những nỗi buồn trở thành một phần hành trình, không phải là điểm dừng chân. Khi ta không còn để nó ám ảnh, nó sẽ chỉ là một câu chuyện cũ, không còn quyền năng làm ta đau nữa. Chúng ta dễ dàng tha thứ cho người khác, nhưng lại khó lòng tha thứ cho chính mình. Ta tự trách vì những điều đã lỡ. Ta tự dằn vặt vì những quyết định sai lầm. Nhưng hãy nhớ, con người ai cũng từng vấp ngã. Không ai bước đi mà chưa từng sai hướng. Hãy tha thứ cho bản thân, như tha thứ cho một đứa trẻ từng lỡ tay làm món đồ quý giá. Chỉ khi ta nhẹ lòng với chính mình, ta mới có thể bước tiếp mà không còn bị quá khứ đè nặng. Giữ lại những bài học nhưng buông đi sự dằn vặt. Giữ lại những kỷ niệm đẹp nhưng buông đi những tổn thương. Ký ức không phải để quên, mà là để hiểu rằng mọi thứ đã qua chỉ là một phần của hành trình, không phải là sợi dây trói buộc chính ta. Buông đi không có nghĩa là chối bỏ, mà là để quá khứ được yên và để chính mình được bình an. Có một người đàn ông nọ tên Minh. Anh từng có một gia đình hạnh phúc, nhưng một biến cố bất ngờ đã lấy đi tất cả. Vợ anh qua đời sau một vụ tai nạn, để lại anh và cô con gái nhỏ. Minh không thể chấp nhận sự thật. Anh sống trong nỗi dằn vặt, trách mình vì đã không thể bảo vệ vợ. Mỗi ngày anh đều ôm chặt ký ức đau buồn, như thể sợ rằng nếu buông ra, anh sẽ quên mất người vợ quá cốt. Nhưng chính vì vậy, anh dần quên đi hiện tại. Anh bỏ bê công việc, xa lánh mọi người, kể cả cô con gái bé nhỏ đang cần anh nhất. Một ngày nọ, con gái anh đến bên và hỏi: "Ba ơi, tại sao ba luôn buồn như vậy?" Minh lặng người. Anh chưa từng nghĩ rằng nỗi đau của mình cũng là gánh nặng đè lên trái tim con gái. Cô bé cầm trong tay một chiếc diều nhỏ. "Ba có nhớ không, mẹ từng dạy con thả diều. Mẹ bảo nếu muốn diều bay cao, phải biết thả lỏng sợi dây." Câu nói ấy như một hồi chuông thức tỉnh. Minh nhận ra anh đã nắm chặt sợi dây quá khứ quá lâu. Anh cứ nghĩ rằng phải giữ lấy ký ức đau buồn thì mới thể hiện tình yêu với người đã khuất. Nhưng hóa ra anh đang tự giam mình vào một thế giới không lối thoát. Từ hôm đó, Minh bắt đầu thay đổi. Anh không còn nhốt mình trong phòng nhìn ngắm những tấm ảnh cũ. Thay vào đó, anh cùng con gái ra ngoài, thả những cánh diều lên bầu trời. Anh nhận ra rằng ký ức không phải để ôm giữ trong đau đớn, mà là để nhớ về với lòng biết ơn. Anh không quên vợ, nhưng anh không còn để quá khứ níu kéo mình nữa. Anh trân trọng những gì đã có, nhưng cũng học cách bước tiếp. Mình cũng học cách tha thứ cho bản thân. Anh không còn tự trách vì những điều ngoài tầm kiểm soát. Anh hiểu rằng cuộc sống luôn có những điều ta không thể thay đổi, nhưng điều ta có thể làm là chọn cách đối diện với chúng. Và đôi khi tha thứ cho chính mình chính là món quà lớn nhất ta có thể trao cho bản thân. Giữ lại những kỷ niệm đẹp nhưng buông đi những dằn vặt. Giữ lại tình yêu trong trái tim nhưng buông đi nỗi đau để có thể sống tiếp. Ký ức không phải để níu kéo, mà là để nhắc nhở ta rằng dù đã từng đau khổ, nhưng ta vẫn có thể bước về phía trước và tìm thấy ánh sáng trong hành trình của chính mình. 5. Chấp nhận bản thân
là bước đầu của sự an nhiên. Có bao giờ bạn nhìn vào gương và cảm thấy không hài lòng về chính mình không? Có bao giờ bạn trách móc bản thân vì những sai lầm trong quá khứ không? Con người thường mang theo trong lòng những gánh nặng vô hình, những lời tự trách, những tiếc nuối, những kỳ vọng chưa thành. Nhưng càng oán trách, ta chỉ càng thêm đau khổ. Không ai trên đời này là hoàn hảo. Mỗi người đều có những sai lầm, những vết thương, những điều chưa thể trọn vẹn. Nhưng sai lầm không định nghĩa con người ta. Cũng như một chiếc lá vàng không làm mùa xuân biến mất. Quá khứ đã qua, dù ta có tiếc nuối thế nào cũng không thể thay đổi. Nhưng hiện tại vẫn còn đó, và tương lai vẫn đang chờ đợi ta phía trước. Chấp nhận những điều không thể đổi thay, buông bỏ những dằn vặt không cần thiết, ta mới có thể nhẹ nhàng hơn trong hành trình phía trước. Nên học cách yêu thương chính mình từ những điều giản dị. Yêu thương bản thân không phải là điều xa xỉ, nó đến từ những điều bình dị mỗi ngày. Một bữa cơm ấm áp, một giấc ngủ đủ đầy, một khoảnh khắc lặng lẽ nhìn mây trôi. Đôi khi ta quá khắt khe với chính mình. Ta muốn phải giỏi hơn, thành công hơn, tốt đẹp hơn. Nhưng ta quên mất rằng chỉ cần tồn tại, chỉ cần vẫn đang cố gắng mỗi ngày đã là một điều đáng trân trọng. Hãy dịu dàng với chính mình như cách ta dịu dàng với một người ta yêu thương. Hãy tha thứ cho chính mình như cách ta vẫn thường tha thứ cho người khác. Bởi vì nếu ta không thể yêu lấy bản thân thì cũng khó mà yêu thương được cuộc đời này. Chỉ khi chấp nhận bản thân, ta mới có thể nhẹ nhàng bước tiếp. Chấp nhận bản thân không có nghĩa là buông xuôi, mà là nhìn thấy mình một cách rõ ràng để biết trân trọng cả những điểm mạnh lẫn điểm yếu. Như dòng sông chảy qua bao thác ghềnh, có lúc êm đềm, có lúc dữ dội, nhưng nó vẫn là chính nó, không cần phải trở thành bất cứ điều gì khác. Ta cũng vậy, không cần trở thành ai khác, không cần phải hoàn hảo, chỉ cần là chính mình và sống một cuộc đời trọn vẹn theo cách riêng. Bình yên đến từ bên trong. Bình yên không phải là không có sóng gió, mà là khi ta có thể đứng vững giữa những biến động của cuộc đời. Không phải thế giới ngoài kia làm ta khổ đau, mà chính là những suy nghĩ trong lòng ta. Nếu ta cứ mãi dằn vặt, mãi chạy theo những tiêu chuẩn xa vời, thì dù có đứng ở đâu cũng không thể tìm thấy hạnh phúc. Nhưng nếu ta có thể chấp nhận chính mình, chấp nhận những gì đã qua, chấp nhận cả những điều chưa hoàn hảo, thì dù ở bất cứ đâu cũng có thể tìm thấy sự an nhiên trong tâm hồn. Ta không thể kiểm soát được mọi thứ trong cuộc sống, nhưng ta có thể chọn cách mình đối diện với cuộc đời. Ta có thể chọn tha thứ thay vì trách móc. Ta có thể chọn trân trọng thay vì than phiền. Ta có thể chọn yêu thương thay vì khước từ chính mình. Và khi đã học được cách chấp nhận bản thân, ta sẽ thấy nhẹ nhõm hơn, bình yên hơn, và cuộc sống cũng trở nên dịu dàng hơn biết bao. 6. Đừng lãng phí thời gian với những điều không đáng. Thời gian là thứ một khi đã trôi qua, ta không thể lấy lại. Nhưng có mấy ai trong đời không từng hoang phí nó vì những điều không xứng đáng, vì những nỗi buồn không cần thiết, vì những người vốn dĩ không nên xuất hiện quá lâu trong cuộc đời mình. Người làm ta đau không đáng để ta dằn vặt bản thân. Có những người đến rồi đi, để lại trong ta một vết thương. Có những lời nói vô tình mà ta lại ghi nhớ suốt đời. Nhưng tại sao ta phải đau khổ vì họ? Tại sao ta phải tự giày vò chính mình vì những điều không còn thuộc về hiện tại? Người làm tổn thương ta có thể đã quên từ lâu, chỉ có ta là vẫn còn ôm lấy, cứa đi cứa lại vào lòng mình như một kẻ tự cầm dao làm đau chính bản thân. Hãy học cách buông bỏ, hãy học cách tha thứ, không phải vì họ mà vì chính mình. Như một chiếc lá vàng khi gió cuốn đi, nó không trách gió, không oán trách cành cây, chỉ nhẹ nhàng rời đi để nhường chỗ cho những mầm non mới. Chúng ta cũng vậy, không phải ai cũng xứng đáng có một chỗ trong trái tim ta mãi mãi. Có những người chỉ nên là một ký ức mờ nhạt rồi sẽ nhạt nhòa theo tháng năm. Nỗi buồn không nuôi dưỡng tâm hồn, chỉ có sự an nhiên mới làm được điều đó. Có những ngày ta chìm đắm trong nỗi buồn như một chiếc thuyền mắc kẹt giữa đại dương giông tố. Nhưng liệu có đáng không? Liệu có đáng để ta bỏ lỡ những ngày tháng tươi đẹp chỉ vì một nỗi đau đã cũ? Nỗi buồn không làm cho ta mạnh mẽ hơn, nó chỉ khiến ta mỏi mệt. Những giọt nước mắt rơi xuống không thể tưới mát cho tâm hồn ta, chỉ khiến nó thêm úa màu. Những đêm dài trằn trọc suy nghĩ không thể thay đổi quá khứ,
chỉ khiến ngày mai thêm mệt mỏi. Vậy tại sao ta lại để bản thân bị giam cầm trong những điều ấy? Hãy học cách mỉm cười, ngay cả khi lòng còn đau. Hãy để ánh sáng sưởi ấm tâm hồn, thay vì cứ mãi ở trong bóng tối. Bởi vì chỉ có sự an nhiên mới có thể chữa lành mọi vết thương. Dành thời gian cho những gì thực sự ý nghĩa. Cuộc sống là hữu hạn, thời gian của ta không phải là vô tận. Vậy tại sao ta lại lãng phí nó vào những điều không đáng? Có bao nhiêu buổi sáng ta bỏ qua chỉ vì muốn ngủ nướng thêm một chút? Có bao nhiêu cơ hội ta đánh mất chỉ vì ngại thay đổi? Có bao nhiêu phút giây đáng trân trọng ta đã không tận hưởng vì mải mê lo lắng về một tương lai chưa đến? Hãy tự hỏi bản thân, điều gì thực sự quan trọng trong cuộc đời này? Là những con số trong tài khoản ngân hàng, là những lời khen từ người khác, hay là những khoảnh khắc bình yên bên những người yêu thương? Hạnh phúc không nằm ở những thứ xa vời, nó ở ngay trong những điều giản dị nhất. Một bữa cơm ấm áp bên gia đình, một cuộc trò chuyện chân thành với bạn bè, một cuốn sách hay, một buổi chiều dạo bước dưới ánh hoàng hôn. Đó mới là những điều đáng để ta dành thời gian. Nếu những lời này chạm đến trái tim bạn, hãy để lại một bình luận, chia sẻ cảm nhận của bạn, hoặc đơn giản là một lời chào để chúng ta cùng kết nối. Đừng quên nhấn nút thích, đăng ký kênh và chia sẻ video này để lan tỏa những điều ý nghĩa đến nhiều người hơn. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chúng tôi. Kênh Cổ Nhân Xưa sẽ đem đến cho các bạn nhiều nội dung giá trị. Mong rằng các bạn sẽ ủng hộ thêm. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.